Chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu về cây ngũ gia bì, một loại cây vừa có dược tính, vừa có thể làm kiểng nội thất rất đẹp và lành tính. Xét về mặt điều hòa không khí thì cây có khả năng chống ô nhiễm, loại bỏ được nhiều khí độc có hại. Việc trồng vài cây ngũ gia bì trước cửa nhà hay trong nhà sẽ giúp môi trường sống của bạn thêm trong lành hơn rất nhiều. Xét về mặt dược tính, ngũ gia bì là cây thuộc họ nhân sâm, có khá nhiều công dụng. Bạn có thể tìm hiểu thêm các loại sách về cây thuốc, trong đó tác giả nói rất rõ về cây ngũ gia bì. Lá cây ngũ gia bì có mùi hương nhẹ và tinh dầu nên nhiều người cho rằng cây có khả năng xua đuổi muỗi. Với nhà có vật nuôi hay trẻ nhỏ và bạn vẫn muốn mang cây xanh vào nhà thì ngũ gia bì là một lựa chọn hoàn toàn phù hợp nhé bạn. Còn nếu bạn là người quan tâm về mặt năng lượng sinh học của cây kết hợp với phong thủy, hay không muốn ai đó là ra tiếng vào với chậu cây của mình, thì việc chọn ngũ gia bì là chỉ có nhận được những lời tích cực mà thôi. Mình chọn bầu cây cỡ trung này để sang chậu đặt góc phòng. Cây có bộ rễ rất đẹp. Chậu này được mình trồng từ nhánh dăm nhỏ cách đây khoảng 2 năm. Mình chọn chậu sứ vừa lớn hơn một cỡ so với bầu cây nhé bạn. Về đất trồng vẫn là đất giàu dinh dưỡng và thoát nước tốt. Đất trong bầu cây mình nhân giống là đất có pha đất thịt nhé bạn. Đất trồng có pha đất thịt hay một loại đất khác sẽ giúp cho phần rễ của cây nằm trong đất mau phát triển hơn. Tuy nhiên khi trồng vào chậu sứ đặt nội thất, bạn không cần pha đất vào hỗn hợp phân trộn cũng được. Để chậu cây vừa được nhẹ hơn, vừa tránh được tình trạng tưới nhiều thì ứ nước, để khô quá thì đất nứt nẻ. Rễ nhỏ li ti cũng khá nhiều nhé bạn. Chậu cây này khỏe mạnh. Nhìn vào chậu cây, bạn thấy cần phải nâng cây lên thêm một chút nữa để tôn lên được vẻ đẹp của bộ rễ cây. Nên mình mang cây ra và chế thêm đất vào đáy chậu. Mình không có gì để thuyết minh nhiều về việc thêm đất vào chậu. Bạn chỉ cần thêm đất từ từ kết hợp với chỉnh sửa giúp cây thẳng đứng, cân đối và ấn đất vừa tay là xong. Đây là cây ngũ gia bì lá xanh, ngoài ra còn có cây lá màu cẩm thạch. Ngũ gia bì lá xanh có nhiều tinh dầu hơn, phù hợp trồng trong mát hay nắng nhẹ, và với lá màu xanh thì người mệnh mộc lại càng yêu thích. Với cây ngũ gia bì cẩm thạch, lá cây ít tinh dầu hơn, cây chịu được nắng mạnh, thường được sử dụng trồng ngoài sân và là cây bụi làm điểm nhấn, hay những người mệnh kim, mệnh thủy lại thích hơn với màu lá cẩm thạch. Trồng xong, tưới cây, rửa chậu, rửa rễ cho sạch nhé bạn. Để cây luôn được tròn đẹp thì thỉnh thoảng bạn cũng nên cắt tỉa cây. Những nhánh tỉa bạn mang đi dăm lại, có khi lại được hàng loạt cây mới để trồng. Tiếp theo mình trồng một chậu nhỏ để bàn. Cây này có 2 cọng rễ khá đẹp.
Trồng ngoài đất có thể phần rễ nhanh to hơn đó bạn. Đất mình bầu cây vẫn là đất thịt pha, và đất trồng chậu bonsai này mình vẫn sử dụng đất thịt pha để trồng. Loại đất này phù hợp với những chậu muốn trồng làm kiểu bonsai hơn. Bạn sắp xếp rễ vào chậu khéo léo và nhẹ tay để tránh trường hợp củ rễ ấy gãy ngang thì cây mất sức nhiều nhé bạn. Hai cọng rễ chính khá dài, tuy nhiên bạn cũng không nên để nhô rễ lên quá nhiều. Không khéo rễ không chịu đựng được, khô rễ và chết cây. Nếu bạn muốn đưa rễ lên thêm thì bạn nên trồng ngoài chậu bầu và lấy đất dần ra theo thời gian. Ấn đất nặng tay một xíu để cây cứng cáp nhé bạn. Về tưới nước, với chậu cây như bạn đang xem, lượng đất cũng khá nhiều, nên đất trên mặt chậu thật sự khô hẳn, bạn hãy tưới lại nhé. Cây không chịu được đất bị ẩm ướt liên tục, với chậu cây này tầm 10 ngày mình tưới một lần. Tưới là tưới đến khi nước thoát ra lỗ thoát nước. Chậu cây này nặng nên không tiện mang ra mang vào để tưới ngoài sân, nên bạn hãy lượng lượng nước để biết tưới bao nhiêu thì nước sẽ bắt đầu thấm xuống tới đáy chậu. Và các lần sau tưới với liều lượng tương tự như vậy. Về phân bón, với chậu cỡ lớn, bạn bón phân tan chậm cho tiện, 2 đến 3 tháng bón một lần. Còn chậu nhỏ để bàn thì bạn dùng phân dạng dung dịch pha với nước tưới. Bạn có thể xem clip chi tiết cách chăm sóc kiểng nội thất trong kênh mình. Nơi ấy mình nói rất rõ về cách chăm sóc cũng như bón phân. Ban đầu mình tưới lượng 800ml nước nhưng vẫn chưa đủ, nên mình bổ sung thêm 400ml nước nữa. Như vậy mỗi lần mình tưới khoảng 1,2 lít nước. Để cây phát triển tốt, bạn nên chọn vị trí đặt cây có ánh sáng nhiều và không cần mang ra phơi nắng định kỳ vẫn được. Khi lá bị bụi bám, bạn có thể dùng khăn ướt để lau. Đặt cuốn lá vào kẽ ngón tay, những chiếc lá nằm trọn trong lòng bàn tay. Bạn lau dễ dàng. Cây cối cũng cần sự yêu thương và quan tâm, nên bạn xem như là vừa lau lá vừa gửi tình cảm đến cây. Cây của bạn sẽ luôn làm bạn hài lòng về em ấy. Còn nếu chậu nhỏ mang ra mang vào được thì khi tưới, bạn tưới hẳn lên lá, coi như rửa lá luôn vậy.
Tưới xong bạn đặt nơi nắng nhẹ cho lá mau khô lại nhé. Ngũ gia bì cũng dễ trồng, dễ chăm sóc. Tuy nhiên bạn nên chú ý về loại đất trồng và lượng nước tưới nhé bạn. Vì đa phần cây bị rụng lá hay hư lá là do nước được tưới thường xuyên quá hoặc đặt nơi quá tối. Còn lại thì cây phát triển khỏe mạnh bình thường. Và nơi thích hợp tự nhiên nhất cho cây là ngoài hiên nhà, không có nắng chiếu trực tiếp. Nên việc trồng cây trước cửa hay ngoài sân rất phù hợp nhé bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình. Thân chào các bạn.